Hi, xin chào tất cả các bạn. Bây giờ mình sẽ quay một cái video mới về mình sẽ quay một cái video nha. Đây là mình sẽ quay video về làm slime. Mình không biết thì mình quay thì mình mới tải cái camera này về thì nó rất là ảo ảo mờ mờ, nó hột mè đó các bạn. Mình không biết các bạn coi thì nó có hột mè không nữa, mình cũng không biết nữa. Bây giờ thì mình sẽ quay một cái video làm slime nha. Bây giờ thì mình sẽ làm cái đồ ăn thì mình bán luôn. Chờ bạn một xíu nha. Cái camera của mình nó bị hư rồi sao đó các bạn, mình vô không được nữa nên mình phải bắt buộc mình phải tải cái kia về. Đây mình sẽ cho sữa vào. Nó rất là cứng luôn các bạn, mình nặng không ra luôn. Nó cứng mà tới cái mức như thế luôn. Rồi đây là kem đánh răng, để mình chắc chắn mình sẽ cho chút xíu kem đánh răng vào. Kem đánh răng này thì nó rất là bay mùi dừa. Cho dung dịch vào. No, mình đã cho quá lố. Mình không biết là cái video này đăng lên YouTube được không nữa. Mình phải chịu đến tay rồi các bạn. No, đổ dung dịch rồi, không thể tin được. Dính kem một đống luôn. Cái kem mình trúng bị lỡ nữa chứ các bạn.
sốt kem thế. Lâu ba người. Các bạn ơi, ở mình thì mình cho bán sữa sữa đó. Ai mua mình bán thì mình bán theo giá nha. Mình bán hũ này chắc 10.000 đó các bạn. 10 hoặc là 7 rồi gì đó. Chắc chắn là 10 rồi đúng không? Còn đây là cục salam này thì nó rất là dẻo nè. Sao nó mềm quá các bạn. Mình nhìn mà mình không chịu nổi luôn. Còn cục này thì nó cũng rất là dẻo. Nên chúng ta làm salam thì chúng ta đừng bỏ nước. Tốt nhất là chúng ta không nên bỏ nước đúng không các bạn? Bỏ nước không, nó đâu có làm cho salam mình chơi đã đâu. Không bỏ nước thì mình thấy tốt hơn. Rồi video đến đây là kết thúc, bye bye các bạn. Bye.